Xuân Son rực sáng, Việt Nam vào chung kết, Thái Lan phải đối mặt Thailand Đông Nam Á. 14 trận, 14 bàn thắng, một hiệu suất khiến cả Đông Nam Á phải chú ý. Và sau màn trình diễn trước Malaysia, một câu hỏi bắt đầu xuất hiện, phải chăng bóng đá khu vực đang chứng kiến một Thái Lan của Đông Nam Á? Nguyễn Xuân Son không cần quá nhiều thời gian để trả lời. Khi Việt Nam gặp bế tắc, anh bước vào sân. Khi hàng phòng ngự Malaysia tưởng rằng họ đã đứng vững, Xuân Son xuất hiện. Và khi trận đấu khép lại, trên bảng tỷ số là 2 bàn thắng của tiền đạo mang áo số 12, còn Việt Nam hiên ngang tiến vào chung kết với tổng tỷ số 4-0. Đó không đơn thuần là một cú đúp, đó là màn trình diễn cho thấy vì sao Xuân Son đang trở thành một trong những cái tên đáng sợ nhất của bóng đá Đông Nam Á. Có lẽ cũng vì thế mà Xuân Son đang được đặt lên một vị thế khác. Người ta từng ví anh với Erling Haaland, siêu tiền đạo đang thi đấu cho Manchester City. Một cầu thủ không cần quá nhiều cơ hội, nhưng chỉ cần một khoảng trống là có thể biến nó thành bàn thắng. Và nếu Haaland là cỗ máy săn bàn của châu Âu, thì Xuân Son đang dần trở thành một phiên bản rất riêng của Haaland Đông Nam Á. Những con số càng khiến sự so sánh này trở nên đáng chú ý. Trước trận bán kết lượt về, Xuân Son đã có 14 bàn sau 14 trận cho đội tuyển Việt Nam, hiệu suất đúng 1 bàn mỗi trận. Sau cú đúp vào lưới Malaysia, anh đã nâng tổng số bàn cho đội tuyển lên 16, đồng thời lọt vào top 5 chân sút ghi nhiều bàn nhất lịch sử tuyển Việt Nam. Đáng nói hơn, Xuân Son mới thi đấu cho đội tuyển Việt Nam chưa đầy 2 năm, nhưng đã chen vào nhóm những chân sút hàng đầu lịch sử. Theo các bài tổng hợp hiện nay, trong top 5 chỉ còn Nguyễn Tiến Linh đang thi đấu với 26 bàn, phía trên Xuân Son vẫn là những tượng đài như Lê Công Vinh với 51 bàn. Ngoài ra, còn một thành tích rất đẹp để đưa vào bài, Xuân Son hiện đã có 6 bàn ở các trận knock-out ASEAN Cup, qua đó phá kỷ lục ghi bàn của một cầu thủ Việt Nam ở vòng knock-out giải đấu này. Nhưng điều đáng sợ nhất không chỉ nằm ở con số, nó nằm ở thời điểm Xuân Son ghi bàn. Khi Việt Nam cần phá vỡ thế bế tắc trước Malaysia, anh lên tiếng. Khi trận đấu cần một nhát kết liễu, anh lại xuất hiện. 2 bàn thắng trong trận bán kết lượt về không chỉ đưa Việt Nam thắng 2-0 mà còn giúp đội tuyển giành quyền vào chung kết với tổng tỷ số 4-0. Và đó cũng là lý do câu chuyện Xuân Son đã trở lại sau chấn thương, nhưng còn nhát chân, không còn phong độ như trước bắt đầu trở nên khó thuyết phục. Nếu một tiền đạo vừa trở lại mà có thể lập cú đúp trong trận đấu quyết định tấm vé chung kết, thậm chí bàn thứ hai còn đến từ một pha bứt tốc rồi sau kim thủ môn Malaysia, thì ít nhất trên sân cỏ, Son đang tự mình đưa ra câu trả lời. Một cầu thủ vào sân và thay đổi cả trận đấu. Đó chính là điều khiến Xuân Son trở nên đặc biệt. Người ta có thể tranh luận về chiến thuật của Kim Sang-sik, có thể nói về hàng tiền vệ, hàng phòng ngự hay khả năng kiểm soát bóng của Việt Nam. Nhưng có một thứ ngày càng khó phủ nhận, khi đội tuyển Việt Nam cần một người biến cơ hội thành bàn thắng, Xuân Son đang là cái tên đáng tin cậy nhất. Và nếu chỉ nhìn vào những con số, câu chuyện thậm chí còn ấn tượng hơn. 14 lần ra sân cho đội tuyển Việt Nam, 14 bàn thắng, trung bình đúng 1 bàn mỗi trận. Đó là hiệu suất của một tiền đạo mà bất kỳ đội bóng nào cũng mơ ước. Không phải cứ khoác áo đội tuyển là có thể ghi bàn đều đặn, càng không phải cứ ghi được vài bàn là có thể duy trì hiệu suất ấy trong những trận đấu quốc tế. Nhưng Xuân Son đang làm điều đó. Và chính vì vậy, hình ảnh Haaland của Đông Nam Á bắt đầu trở nên thú vị. Tất nhiên, sẽ là hơi quá nếu đặt Xuân Son ngang hàng với Erling Haaland về đẳng cấp hay sự nghiệp. Haaland đang chơi ở một đẳng cấp hoàn toàn khác tại môi trường bóng đá hàng đầu thế giới. Nhưng nếu xét riêng về hình ảnh một trung phong mạnh mẽ, tốc độ, khả năng tì đè, chọn vị trí và đặc biệt là bản năng săn bàn trong vòng cấm, sự liên tưởng ấy hoàn toàn có lý do để xuất hiện. Xuân Son không cần quá nhiều cơ hội, anh cần đúng một khoảnh khắc, một khoảng trống, một đường chuyền, một pha bóng bật ra, và sau đó có thể là bàn thắng. Đó là thứ khiến hàng phòng ngự đối phương luôn phải sống trong trạng thái cảnh giác. Bởi với những tiền đạo thông thường, bạn có thể mắc một vài sai lầm và vẫn còn cơ hội sửa chữa. Nhưng với một sát thủ vòng cấm như Xuân Son, chỉ một khoảnh khắc mất tập trung có thể khiến mọi công sức phòng ngự trong hàng chục phút trước đó trở thành vô nghĩa. Malaysia vừa trải qua điều đó. Và bây giờ, người phải giải bài toán ấy là Thái Lan. Đây mới là điều khiến trận chung kết trở nên hấp dẫn. Thái Lan không chỉ phải đối đầu với đội tuyển Việt Nam, họ phải đối đầu với một hàng công đang sở hữu một tiền đạo đạt hiệu suất ghi bàn đáng kinh ngạc. Và điều khiến người Thái càng có lý do để lo lắng là hàng thủ của họ vừa để lộ những khoảng trống đáng báo động. Ở trận bán kết lượt về ngay tại Rajamangala, Thái Lan đã để Singapore chọc thủng lưới tới 2 lần và nhận thất bại 1-2. Nếu Singapore còn có thể tìm được khoảng trống trong hệ thống phòng ngự của Voi Chiến, thì trước mặt họ ở chung kết lại là một Xuân Son đang cực kỳ bén duyên với khung thành. Nếu khóa Xuân Son, họ phải tính đến Đình Bắc. Nếu dùng người vào Đình Bắc, Quang Hải có thể có khoảng trống. Nếu bóp chặt trung lộ, những cầu thủ chạy cánh của Việt Nam có thể khai thác khoảng trống phía sau. Và nếu Thái Lan chỉ tập trung vào việc ngang Xuân Son mà quên mất những người xung quanh anh, họ có thể tự tạo ra vấn đề cho chính mình. Đây chính là nghịch lý của một tiền đạo đẳng cấp. Xuân Son càng nguy hiểm, đồng đội của anh càng có cơ hội.
Bởi đôi khi giá trị của một tiền đạo không nằm ở số lần anh chạm bóng, mà nằm ở số hậu vệ đối phương buộc phải dành sự chú ý cho anh. Xuân Son có thể kéo hai trung vệ về phía mình, có thể khiến hàng thủ đối phương không dám dâng quá cao, có thể buộc tiền vệ phải lùi xuống hỗ trợ, và chỉ cần hệ thống phòng ngự bị kéo lệch một chút, những khoảng trống bắt đầu xuất hiện. Đó là lúc Việt Nam có thể tung ra đòn quyết định. Và điều đáng sợ hơn nữa là Xuân Son đang bước vào chung kết với tâm lý của một cầu thủ đang có phong độ cực cao. Không còn là câu chuyện về một tiền đạo mới xuất hiện, không còn là câu chuyện về một cầu thủ nhập tịch gây tò mò. Xuân Son giờ đây đã trở thành một trong những nhân vật trung tâm của đội tuyển Việt Nam. Nếu Xuân Son tiếp tục ghi bàn trước Thái Lan, câu chuyện sẽ còn nóng hơn nữa. Bởi đó không chỉ là một bàn thắng trong trận chung kết, đó sẽ là lời khẳng định rằng anh có thể tỏa sáng ngay cả khi đối thủ mạnh nhất Đông Nam Á đã chuẩn bị riêng một kế hoạch để ngăn chặn mình. Nhưng nếu Thái Lan khóa được Xuân Son thì sao? Đó mới là bài kiểm tra thực sự. Bởi Việt Nam không thể chỉ trông chờ vào một cầu thủ, và Kim Sang-sik chắc chắn hiểu điều đó. Xuân Son có thể là khẩu pháo mạnh nhất, nhưng Việt Nam vẫn còn những vũ khí khác. Đình Bắc đang có 5 bàn, Xuân Son cũng đang có 5 bàn tại giải đấu. Hai cầu thủ cùng đứng đầu cuộc đua vua phá lưới. Và đó là một chi tiết cực kỳ quan trọng. Bởi nếu Việt Nam thực sự chỉ có một nguồn bàn thắng, Thái Lan sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Nhưng nếu Đình Bắc có thể ghi bàn, nếu Quang Hải tạo ra khoảnh khắc quyết định, nếu Hoàng Hên xuất hiện đúng lúc, hoặc thậm chí một cầu thủ khác hoàn toàn bất ngờ bước lên, khi ấy, mọi kế hoạch khóa Xuân Son sẽ lập tức trở thành bài toán khó hơn rất nhiều. Đó cũng là lý do người Thái không thể chỉ nhìn vào con số 14 bàn của Xuân Son. Họ phải nhìn vào cả hệ thống phía sau anh. Bởi Xuân Son không tự mình đưa Việt Nam vào chung kết. Anh cần đồng đội. Nhưng đồng đội Việt Nam cũng đang được hưởng lợi từ chính sự hiện diện của anh. Đó là mối quan hệ khiến hàng công Việt Nam trở nên nguy hiểm. Xuân Son là người kết liễu, nhưng chính sự hiện diện của anh có thể mở đường cho những người khác. Và bây giờ, tất cả sẽ hội tụ tại trận chung kết. Thái Lan muốn đòi lại ngai vàng, Việt Nam muốn bảo vệ chức vô địch. Còn Xuân Son đang đứng trước cơ hội biến ASEAN Cup 2026 thành sân khấu lớn nhất của mình. Một sân khấu mà anh không chỉ được nhớ đến bởi những bàn thắng, mà bởi cách anh xuất hiện đúng lúc Việt Nam cần nhất. Malaysia đã cố gắng chống lại Việt Nam. Họ đã đứng vững trong một khoảng thời gian dài. Nhưng chỉ cần Xuân Son xuất hiện, mọi thứ thay đổi. Đó chính là phẩm chất của một sát thủ. Và có lẽ đây cũng là lý do hình ảnh Haaland của Đông Nam Á bắt đầu được nhắc tới. Không phải vì Xuân Son đã đạt đến đẳng cấp của Haaland, mà bởi ở Đông Nam Á, Việt Nam đang sở hữu một trung phong có những phẩm chất khiến người ta liên tưởng đến hình ảnh ấy: mạnh mẽ, trực diện, hiệu quả và đặc biệt nguy hiểm trước khung thành. Và câu hỏi trước trận chung kết bây giờ không còn là Xuân Son có nguy hiểm không? Câu hỏi phải là Thái Lan sẽ khóa Xuân Son bằng cách nào? Bởi nếu họ không tìm được câu trả lời, cỗ máy săn bằng này hoàn toàn có thể tiếp tục khai hỏa. Và khi ấy, trận chung kết Việt Nam, Thái Lan có thể không chỉ là cuộc chiến giành ngai vàng Đông Nam Á. Nó có thể trở thành sân khấu để Xuân Son viết thêm một chương mới trong câu chuyện của chính mình. Haaland của Đông Nam Á có thể vẫn là một cách ví von. Nhưng với những gì Xuân Son đang thể hiện, có một điều chắc chắn. Thái Lan không thể bước vào trận chung kết và hy vọng Xuân Son sẽ tự biến mất. Họ phải khóa anh. Bởi chỉ cần để cỗ máy săn bàn có một khoảnh khắc, Xuân Son có thể lại làm điều anh đã làm rất nhiều lần: xuất hiện, ghi bàn và thay đổi cả trận đấu.